Do có đơn đề nghị sự kín của gia đình bị hại, nên phiên tòa xét xử cựu Viện Phó Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bạn đang nghe giọng đọc phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Đà Nẵng sẽ được xử kín. Ngày mai, ngày 25 tháng 6, Tòa án Nhân dân quận 4, thành phố Hồ Chí Minh sẽ đưa vụ án dâm ô đối với người dưới 16 tuổi ra xét xử đối với bị cáo Nguyễn Hữu Linh, nguyên Phó Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được phát triển bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Đà Nẵng. Bị cáo Nguyễn Hữu Linh bị xét xử về tội dâm ô đối với người dưới 16 tuổi, theo khoản 1 điều 146 Bộ luật hình sự năm 2015, sửa đổi, bổ sung năm 2017, với khung hình phạt từ 6 tháng đến 3 năm tù. Bị cáo Nguyễn Hữu Linh sẽ ra tòa vào ngày mai. Theo nội dung vụ án, chiều mùng 2 tháng 4, trên mạng xã hội xuất hiện một đoạn clip có thời lượng khoảng 58 giây ghi lại cảnh một người đàn ông ôm hôn bé gái trong thang máy của chung cư Galaxy 9. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng, Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Đến tối cùng ngày, Công an phường 1, quận 4 nhận được đơn tố giác của bà B, T, trưởng ban quản lý chung cư Galaxy 9, về việc người đàn ông ôm bé gái trong thang máy. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Quá trình điều tra xác định, khoảng 21 giờ ngày mùng 1 tháng 4, cháu C, 8 tuổi, cư dân sinh sống tại chung cư, xuống siêu thị của chung cư mua đồ cho mẹ. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ tổng hợp tiếng nói của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Sau đó, cháu C đi thang máy lên nhà và nhờ bảo vệ chung cư quẹt thẻ thang máy. Lúc này, trong thang máy có một người đàn ông, Nguyễn Hữu Linh, cũng đang chờ thang máy đi lên. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Viettel. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Khi cửa thang máy vừa đóng, bất ngờ Linh ôm cháu bé, tay trái vịn vào bụng, tay phải tròn qua đầu, vai và dùng miệng hôn vào má trái của cháu C. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Đúng lúc đó có điện thoại, Linh buông cháu bé ra nghe, cháu C vội đứng sát cửa thang máy, cách xa Linh. Giọng đọc thuộc bản quyền Trung tâm Không gian mạng Viettel. Tuy nhiên, Linh tiếp tục ôm từ phía sau kéo cháu lại gần khiến phần lưng cháu dựa vào trước người của mình. Giọng đọc cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Khi thang máy mở cửa thì Linh buông ra, cháu C về nhà kể cho cha mẹ nghe lại sự việc. Nghe xong, cha cháu C xuống báo ban quản lý, yêu cầu trích xuất camera xem lại. Sau đó, ban quản lý đã thì mời ông Linh xuống làm việc. Giọng đọc thuộc bản quyền Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cảm ơn bạn đã sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Lúc này, ông Linh thừa nhận mình là người đàn ông trong clip và khai tên giả là Nguyễn Văn Hưng, chứng minh nhân dân số 2.003.347 cấp vào tháng 10 năm 2007 tại Quảng Nam để tránh bị lộ thân phận. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo, phát thanh từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Chiều ngày mùng 3 tháng 4, Linh đến Công an quận 4 trình diện và khai nhận mình nguyên là Phó Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được phát triển bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Đà Nẵng. Tính đến thời điểm phạm tội, Linh đã nghỉ hưu. Về lý do Linh có mặt tại chung cư nói trên, Linh cho biết, sau khi nghỉ hưu thì vào nhà con chơi, con của Linh sống tại chung cư Galaxy 9. Làm việc với Công an quận 4, ông Linh thừa nhận mình là người trong clip và thừa nhận các hành vi đã gây ra với cháu bé. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được phát triển bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Lý giải cho hành vi phản cảm này, Linh cho biết có uống một chai bia trước khi về nhà của con, nhưng khẳng định chỉ là chỉ nựng bé gái vì thấy bé dễ thương. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Vụ việc khiến dư luận bức xúc và cư dân Galaxy 9 đã ký vào đơn kiến nghị tập thể gửi cơ quan chức năng đề nghị phải sớm khởi tố vụ án, khởi tố bị can để răn đe. Mãi đến gần hết thời gian xử lý đơn tố cáo, vào chiều ngày 21 tháng 4, Nguyễn Hữu Linh mới bị khởi tố về tội dâm ô đối với người dưới 16 tuổi. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo từ Trung tâm Không gian mạng Viettel.
Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Phiên tòa xét xử bị cáo Nguyễn Hữu Linh sẽ do thẩm phán Nguyễn Hải Nam, Phó Chánh án Tòa án Nhân dân quận 4, thành phố Hồ Chí Minh làm chủ tọa. Theo ông Nam, vì bị hại là trẻ em nên tòa chỉ định luật sư bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp cho bị hại. Cảm ơn bạn đã sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Tuy nhiên, gia đình bị hại đã có đơn yêu cầu sự kín, yêu cầu được xét xử vắng mặt và từ chối cả luật sư bản quyền của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bạn đang nghe giọng đọc phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Xét yêu cầu của gia đình bị hại là hợp pháp nên phiên xử bị cáo Nguyễn Hữu Linh sẽ được xử kín. Giọng đọc cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Với việc bị hại không đến tòa, phiên xử kín bị cáo Linh sắp tới tại Tòa án Nhân dân quận 4 sẽ chỉ có hội đồng xét xử, đại diện Viện Kiểm sát, bị cáo Linh và luật sư bào chữa cho bị cáo. Hôm 15 giây vì yêu quý, trước khi Tòa án Nhân dân quận 4 lên lịch xét xử sơ thẩm đối với bị cáo Nguyễn Hữu Linh, luật sư Trần Bá Học, đoàn LS thành phố giọng đọc cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bạn đang nghe giọng đọc phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel Hồ Chí Minh. Bào chữa cho bị cáo này đã có đơn gửi Tòa án Nhân dân quận 4, kiến nghị trả hồ sơ điều tra bổ sung, xác định rõ việc Linh có phạm tội hay không, bởi luật sư cho rằng cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân quận 4 cáo buộc Linh là khiên cưỡng, chưa phù hợp với những yếu tố cấu thành tội danh này. Cảm ơn bạn đã sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Theo LS Học, căn cứ Điều 146 Bộ Luật Hình sự năm 2015, dấu hiệu cấu thành tội phạm thì người phạm tội phải có hành vi xâm phạm đến danh dự, nhân phẩm, sức khỏe như sờ mó, hôn hít bộ phận sinh dục của người bị hại, dùng bộ phận sinh dục của mình trà sát với bộ phận sinh dục của bị hại, bắt người bị hại sờ mó, hôn hít bộ phận sinh dục của mình nhằm thỏa mãn dục vọng. Giọng đọc thuộc bản quyền Trung tâm Không gian mạng Viettel. Về động cơ, mục đích thì người phạm tội phải nhằm thỏa mãn nhu cầu sinh dục. Về hậu quả, phải gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến danh dự, nhân phẩm, sức khỏe và sự phát triển bình thường của người dưới 16 tuổi. Giọng đọc cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel LS Học cho rằng qua nghiên cứu hồ sơ, cáo trạng chỉ mô tả Nguyễn Hữu Linh hôn vào má trái, phải của người bị hại. Như vậy, việc hôn vào má liệu có đủ cơ sở khẳng định đây là hành vi dâm ô với người dưới 16 tuổi hay không? Giọng đọc cung cấp bởi Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Bản quyền thuộc về Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Ngoài ra, theo LS Học, ông Linh trên tay luôn cầm điện thoại, có lúc nghe điện thoại gọi đến, 3 lần hôn cháu bé tổng cộng chỉ 15 giây thì không thể cho rằng ông Linh nhằm thỏa mãn nhu cầu tình dục của mình. Đồng thời, gia đình cháu bé cũng xác nhận ông Linh chỉ xuất phát từ sự quý mến cháu chứ không xuất phát từ ý nghĩ xấu xa. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Đối với Nguyễn Hữu Linh, bị can này thừa nhận đã ôm hôn bị hại 3 lần nhưng cho rằng đó chỉ là sai phạm, không phải dâm ô bản quyền của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Qua kiến nghị của LS, Tòa án Nhân dân quận 4 trả hồ sơ cho Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp, yêu cầu làm rõ bàn tay trái của ông Linh có chạm vào phần cơ thể phía trước thân người của cháu bé hay không. Bản quyền của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Tiếp nhận hồ sơ, Viện Kiểm sát Nhân dân quận 4 đã nhanh chóng có hồi đáp. Theo Viện Kiểm sát Nhân dân quận 4, hành vi của Linh không thể nói là xuất phát từ sự quý mến, bởi Linh không phải thực hiện một lần mà liên tục 3 lần, gây hoảng loạn cho cháu bé, khiến cháu bé phải hoảng sợ bỏ chạy khi cửa thang máy vừa mở ra. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng, Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ tổng hợp tiếng nói của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Về việc Linh thực hiện hành vi có nhằm mục đích thỏa mãn nhu cầu tình dục hay không, theo Viện Kiểm sát Nhân dân quận 4, có thể các hành vi dâm ô của Linh là bộc phát nhưng đều xuất phát nhằm thỏa mãn một nhu cầu tình dục của bị can tại thời điểm thực hiện hành vi phạm tội. Ngoài ra, nếu chỉ xuất phát từ sự quý mến từ không có lý do gì để Linh phải sử dụng tên giả khi làm việc với ban quản lý chung cư. Bản quyền thuộc về Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Bản quyền thuộc về Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Viện Kiểm sát Nhân dân quận 4 khẳng định cáo trạng xác định bị can phạm tội dâm ô đối với người dưới 16 tuổi là đúng người, đúng tội.
Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Từ đó, Viện Kiểm sát đã bác đơn của luật sư bào chữa cho Linh, giữ nguyên quan điểm truy tố, hoàn hồ sơ qua Tòa án Nhân dân quận 4 để tòa giải quyết vụ án theo thẩm quyền.